thì em sẽ đặt thông tin vào cái xem. Thì đến lên có nhiều nhất thì sẽ thực hiện qua các nước từ E10 đến E23. Thì tài chính nó thêm E2 một phần nữa thì nó sẽ được không, và khi được không thì nó đến xuống, nó sẽ được xuống. Thì ông X20 sẽ là X21 sẽ như vậy, 4X20 sẽ trực tiếp. Mình sẽ cài đặt số không gọi là lên một. Thì số sản phẩm gọi lên một thì chương trình đã như vậy. Xin